Sinh tồn tự nhiên review, hãy đăng ký và theo dõi chúng tôi. Đây là động lực to lớn để chúng tôi tạo ra những video thật ý nghĩa gửi đến người xem. Chân thành cảm ơn. Hôm nay, khi nhiếp ảnh gia tiếp tục đến mảnh đất mới của Ali, những người thợ đã có mặt từ rất sớm. Trời còn chưa kịp nóng hẳn, nhưng một ngày căng thẳng đã bắt đầu từ trước cả khi mặt trời lên cao. Không chỉ có tiếng máy móc, mà còn có cả những tiếng cãi vã quen thuộc giữa Ali và Parisa. Ali vừa nhìn thấy Parisa đã nói: "Parisa, công nhân đã đến làm việc từ 5 giờ sáng rồi." Parisa đáp lại: "Tôi vẫn chưa được nghỉ ngơi." Một câu nói rất ngắn, nhưng cũng đủ để khiến không khí trong lều trở nên nặng nề hơn. Ali nhìn cô rồi nói tiếp: "Cô nên làm salad cho bữa trưa đi. Cắt dưa hấu rồi cho vào tủ lạnh. Đó đều là những việc chuẩn bị cho bữa ăn của công nhân. Hôm nay thợ đến đông. Nếu không chuẩn bị sớm, đến trưa mọi thứ sẽ rối lên." Mẹ Ali thấy con trai mệt mỏi liền nói: "Ali, nghỉ ngơi một chút đi." Nhưng Ali chỉ lắc đầu. Anh nói: "Con thức dậy từ 4 giờ sáng. Đến giờ vẫn chưa được ngủ." Parisa lúc này lại nói: "Đưa tôi cái thùng." Ali lập tức nhắc: "Bớt làm ồn đi. Nếu cô muốn gây ồn ào thì không cần phải đến đây." Parisa đáp: "Chính anh đã tự tìm đến tôi." Câu nói ấy như chạm đúng vào điểm nhạy cảm nhất trong lòng Ali. Anh nhìn căn nhà còn chưa xây xong, nhìn những đống vật liệu đang nằm khắp nơi, rồi nói: "Cô cứ khăng khăng đòi xây một căn nhà lớn. Vậy làm sao có thể xây được mà không phải vất vả?" Mẹ Ali đứng cạnh đó chỉ biết thở dài. Bà nói: "Ali đã bán cả chiếc xe của mình để xây căn nhà này." Đó là sự thật mà mọi người đều biết. Chiếc xe từng là phương tiện đi làm, đi mua đồ, chở vật liệu. Nhưng cuối cùng, Ali vẫn phải bán nó để có tiền tiếp tục công trình. Vậy mà căn nhà càng xây, mâu thuẫn trong gia đình lại càng lớn. Ali buột miệng: "Lẽ ra chúng ta không nên đưa Parisa đến đây." Câu nói ấy khiến không khí trong lều càng căng. Không ai đáp lại ngay. Parisa quay ra ngoài rửa cà chua. Ali bước theo sau, nhưng lần này anh cố hạ giọng vì bên ngoài còn có công nhân. Anh nói: "Parisa, tôi đang bận làm việc. Đừng cãi nhau với tôi trước mặt mọi người." Parisa không đáp. Ali cũng không thể đứng đó lâu. Ngoài công trình, mọi người đang chờ anh. Anh quay lại phụ thợ, kiểm tra phần nền và số vật liệu vừa được đưa vào. Một lúc sau, Ali hỏi Askan: "Hôm nay có xây xong không?" Askan nhìn phần việc trước mặt rồi đáp: "Vâng, có thể." Câu trả lời ấy đáng lẽ phải khiến Ali nhẹ lòng hơn. Nhưng với anh, có thể vẫn là một câu trả lời chưa đủ chắc. Bởi chỉ cần thiếu nước, thiếu cát, thiếu xi măng, hoặc chỉ cần thêm một cuộc cãi nhau khiến công nhân bỏ dở, mọi kế hoạch của Ali sẽ lại chậm thêm một ngày. Bên trong căn lều, mẹ Ali và Parisa vẫn chuẩn bị bữa trưa. Còn bên ngoài, công nhân tạm nghỉ tay. Không phải vì họ muốn lười biếng, mà vì nước đã hết. Ali nhìn quanh rồi nói: "Hết nước rồi." Công nhân đang nghỉ một lát, chờ đến khi có nước trở lại. Parisa bước đến hỏi: "Tại sao công nhân lại nghỉ?" Ali trả lời: "Vì không có nước." "Một người đã đi tìm nước rồi." Parisa nói: "Họ phải hoàn thành chỗ này sớm." Nghe vậy, Ali càng mệt hơn. Anh đáp: "Parisa, tránh xa tôi ra." Rồi anh quay lại công trình, vừa chỉ tay vào phần cột vừa nói: "Chúng ta cần rất nhiều thép để làm các cột. Tôi đã thức dậy từ 5 giờ sáng." Anh nhìn thấy chiếc xô gần đó liền nói: "Parisa, cầm lấy cái xô đi."
Parisa đáp ngay. Chuyện đó không liên quan gì đến tôi. Ali không còn muốn tranh luận. Vào trong phòng đi. Đúng lúc ấy, bà Hilda bước ra. Dù tuổi đã cao, chân còn đau, bà vẫn luôn là người đứng ra giúp đỡ mỗi khi mọi thứ rối lên. Bà nói, bà sẽ lấy nước cho cháu ngay bây giờ. Ali nhắc, đừng lãng phí quá nhiều nước. Rồi anh tiếp tục, bơm đi, cháu đã chuẩn bị nước rồi. Bây giờ nước sẽ chảy vào bồn dễ dàng hơn. Trong một công trình đang xây giữa thời tiết nóng, nước không chỉ dùng để uống. Nước còn dùng để trộn vữa, tưới nền. Vì vậy, khi nước ngừng chảy, cả công việc gần như bị kéo chậm lại. Một lúc sau, nước được xử lý tạm. Công nhân quay lại làm việc. Ali nói, cháu sẽ đi giúp các công nhân. Như vậy chi phí sẽ thấp hơn. Đó là cách Ali vẫn làm suốt những ngày qua. Việc nào có thể tự làm, anh sẽ tự làm. Việc nào có thể phụ thợ, anh cũng không ngại. Bởi mỗi giờ công đều là tiền. Mỗi khoản chi thêm đều có thể đẩy anh đến gần hơn với nợ nần. Nhưng làm như vậy cũng khiến cơ thể Ali ngày càng kiệt sức. Một lúc sau, anh bước vào lều. Gương mặt đỏ vì nắng, áo dính bụi. Giọng anh khàn đi. Tôi mệt rồi. Chuẩn bị ít nước mát giúp tôi, Parisa nói. Tôi đang phải một mình chuẩn bị bữa trưa. Ali bỗng nhắc đến Sakina. Có lẽ Sakina sẽ đến đây. Chỉ một câu ấy thôi cũng đủ khiến Parisa thay đổi sắc mặt. Cô nói ngay, cô ấy không nên đến. Ali lập tức cau mày. Im lặng đi. Nhưng Parisa vẫn nói, tôi sẽ không để Sakina đến đây. Ali nhìn cô, giọng nặng hơn. Cô có vấn đề rồi đấy. Cô có thể trở về nhà bố mình. Câu chuyện tưởng chỉ là bữa trưa và công việc. Nhưng chỉ cần một cái tên được nhắc đến, mọi thứ lại chuyển sang ghen tuông, nghi ngờ và giận dữ. Một lát sau, bà Hilda bước vào. Bà nhìn quanh căn bếp rồi hỏi, món salad vẫn chưa làm xong sao? Parisa đáp, chưa. Bà Hilda nói, Parisa, nhanh lên. Rồi bà thở dài. Ali đã vay rất nhiều tiền. Đó không phải lời trách móc đơn giản. Đó là sự lo lắng. Vì bà Hilda hiểu rằng công trình này không chỉ được xây bằng gạch, cát và xi măng. Nó còn được xây bằng tiền vay, bằng mồ hôi của Ali. Bên ngoài, Ali vẫn làm việc cực lực. Anh nhìn đống cát rồi nói, cần gọi máy kéo đến để chở cát. Không lâu sau, anh quay lại tiếp tục xây căn phòng tạm. Đó là căn phòng mà cả nhà hy vọng sẽ sớm dùng được để có một chỗ ngủ, một chỗ trú nắng trú lạnh. Ali chỉ xuống đất. Chỗ này cần thêm đất. Rồi gọi bà Hilda. Bà ơi, đi thôi. Bà hỏi, cần bao nhiêu đất? Ali đáp, phải đổ đất bên cạnh những khối gạch này. Nhìn bà Hilda, Ali nhận ra bà đã quá mệt. Anh hỏi, bà ơi, bà ổn chứ? Rồi như muốn tự trấn an mình, anh nói tiếp, bà ơi, chúng ta đã đưa những người thợ lành nghề nhất đến đây. Họ đã xây nơi này rất chắc chắn. Bà Hilda nghe vậy chỉ nói, tôi sẽ làm một bữa trưa thật ngon cho họ. Tôi sẽ đi nhóm lửa. Với bà, dù công trình có phức tạp đến đâu, người làm ngoài nắng vẫn cần một bữa ăn tử tế. Ali lại nói, tôi phải đi mua xi măng cho công nhân.
Anh bước đến hỏi người thợ, 50 bao xi măng có đủ không? Người thợ đáp, vâng. Vậy là Ali lại phải ra ngoài. Anh lái chiếc xe mượn, chiếc xe thay thế tạm thời sau khi anh đã bán xe của mình. Trên đường, Ali nói, chiếc xe này là xe tôi mượn. Tôi đã mua 50 bao xi măng. Nghe rất đơn giản, nhưng đằng sau câu nói ấy là cả một chuỗi áp lực. Công trình thì không thể dừng lại. Nếu dừng, tiền công, thời gian và vật liệu đều bị ảnh hưởng. Một lúc sau, Ali tranh thủ quay về. Anh lấy tiền công ra trả cho những người thợ. Một người thợ nói, cảm ơn rất nhiều vì lòng tốt của anh. Ali đáp, vâng, cảm ơn Chúa. Dù đang mệt, Ali vẫn cố giữ sự tử tế với những người làm cho mình. Anh hiểu họ cũng vất vả dưới trời nắng. Và anh càng hiểu rằng nếu công nhân không tin anh, công trình này rất khó đi tiếp. Sau đó, Ali quay lại khu lều. Anh vừa bước vào đã nhắc, cẩn thận đấy. Rồi nhìn Parisa. Parisa, vào trong phòng đi. Nhưng Parisa lại nhìn những hố xi măng rồi nói, ta phải lấp những cái hố xi măng này bằng đất. Ali gần như không còn sức để nói, Parisa, tôi mệt rồi. Parisa vẫn thúc, nói gì đi. Ali buột miệng, im đi, không khí lại căng. Và đúng lúc mọi người tưởng rằng cuộc cãi vã sẽ chỉ dừng ở đó, bên ngoài bỗng xuất hiện hai người. Một người là mẹ của Parisa, người còn lại là luật sư. Chỉ cần nhìn thấy họ, Ali lập tức hiểu rằng ngày hôm nay sẽ không thể yên ổn. Anh hỏi, có chuyện gì xảy ra vậy? Sao mẹ cô lại ở đây? Parisa đáp, tôi không biết. Ali nhìn ra ngoài rồi nói, họ lại đến đây rồi. Người luật sư bước tới, chào. Ali vẫn cố giữ lịch sự, chào. Nhưng ngay sau đó, luật sư nói, anh không có quyền ép Parisa về đây. Ali lập tức đáp, được rồi, vậy anh đến đưa Parisa đi đi. Mẹ Parisa cũng lên tiếng, anh không có quyền bắt Parisa đến đây khi chưa được phép. Ali quay sang bà, Sefide, tại sao cô lại nói dối? Parisa đến đây hoàn toàn theo ý muốn của cô ấy. Luật sư không dừng lại, ông nói, anh nên trả vàng cho Parisa. Tôi đã nói chuyện với anh rồi. Parisa muốn nhận lại của hồi môn của mình. Một lần nữa, câu chuyện lại quay về vàng. Những món đồ từng là kỷ vật và bây giờ trở thành trung tâm của một cuộc đối đầu giữa hai gia đình. Ali nói, hãy đưa Parisa ra khỏi đây càng sớm càng tốt. Askan lúc này cũng có mặt. Anh nói, chúng tôi đã nói chuyện với cha của cô ấy rồi. Ali tiếp tục, Parisa đã đồng ý đến đây. Sefide chỉ muốn gây rắc rối. Luật sư đáp, Parisa đã tố cáo anh. Ali không lùi, cứ đi mà tố cáo. Đừng đe dọa tôi. Luật sư nói tiếp, anh đang ngược đãi Parisa. Parisa sẽ bị tổn thương khi ở đây. Ali lập tức phản ứng, cứ đi và kiện tôi theo pháp luật đi. Người luật sư vẫn giữ lập trường, tôi cần nói chuyện với anh. Ali nhìn Parisa rồi hỏi thẳng, cô muốn lấy lại vàng phải không? Parisa đáp, vâng. Ali nói, nếu chúng tôi ly hôn, tôi sẽ trả vàng cho cô ấy như của hồi môn. Mẹ Parisa lập tức chen vào, vậy thì đưa cho cô ấy ngay bây giờ. Ali không giấu được sự bực bội, đừng can thiệp vào cuộc sống của chúng tôi nữa. Luật sư nói, anh lúc nào cũng cho rằng mình đúng. Sơ cũng vậy. Trong suy nghĩ của Ali, những người này dường như đang kéo anh vào một vòng rắc rối lớn hơn. Nhưng ngay lúc ấy, Parisa lại nói với luật sư, anh đi đi, tôi không cần vàng. Câu nói này khiến mọi thứ trở nên rối hơn. Chỉ vài phút trước, Parisa còn nói muốn vàng. Bây giờ cô lại nói không cần. Ali nhìn luật sư rồi nói, đừng làm tôi khó chịu nữa. Luật sư, hãy chuẩn bị giấy tờ ly hôn đi.
Luật sư đáp, tôi sẽ kiện anh theo pháp luật. Ali hỏi, anh muốn làm gì? Luật sư nói, đó là nhiệm vụ của tôi. Khách hàng trả tiền để tôi làm công việc của mình. Ali bất ngờ nói, tôi sẽ trả tiền cho anh. Chỉ cần tránh xa cuộc sống của tôi. Luật sư đáp, tôi phải làm công việc theo đúng pháp luật. Ali quay sang Parisa. Parisa, mau về với mẹ em đi. Mẹ Parisa tiến đến muốn đưa con gái rời đi. Nhưng Parisa lập tức nói, tôi không đi đâu cả. Mẹ Ali lúc này lên tiếng, Parisa không muốn ly hôn. Parisa nhìn Ali rồi nói, tôi cũng sẽ không ly hôn. Đi khỏi đây. Tôi không chấp nhận điều đó. Luật sư nói với Parisa, tôi có thể giúp cô lấy lại số vàng. Nhưng Parisa đáp, tôi sẽ tự nói chuyện với chồng mình. Ali nói, tôi sẽ không đưa vàng cho cô. Mẹ Parisa lập tức, đừng động vào con gái tôi. Ali đáp, đừng can thiệp vào chuyện của chúng tôi. Rồi anh quay sang luật sư, tôi sẽ trả tiền cho anh. Đó là tiền hợp pháp. Đừng phá hoại cuộc sống của người khác. Luật sư nói, anh đã lừa dối Parisa. Ali nổi giận, đừng vu khống tôi. Hãy đưa cô ấy ra khỏi đây. Parisa lúc này cũng giằng ra, buông tay tôi ra. Ali lại nói, đừng làm phiền cô ấy nữa. Rồi anh buột miệng nhắc đến Sơ Jad lúc nào cũng thất bại. Chúng tôi sẽ không ly hôn. Luật sư cuối cùng nói, đi thôi, tài xế đang đợi. Và rồi, sau một hồi căng thẳng, luật sư cùng mẹ của Parisa rời khỏi mảnh đất. Nhưng sự rời đi ấy không khiến không khí nhẹ hơn. Nó chỉ để lại thêm một lớp nghi ngờ, thêm một lớp giận dữ, và thêm một dấu hiệu cho thấy cuộc hôn nhân của Ali và Parisa đã bị kéo rất gần đến ranh giới pháp lý. Khi họ đi rồi, Ali quay sang Parisa. Parisa, gọi cho bố em đi. Parisa đáp, không, em không có điện thoại. Bây giờ em lại gặp rắc rối rồi. Ali nói, mau vào trong đi. Parisa đưa tay lên đầu. Tôi đau đầu. Bà Yuda nhìn căn lều bừa bộn rồi nói, tôi sẽ đi thu dọn bát đĩa. Mẹ Ali cũng nhắc, thu dọn hết bát đĩa đi. Ali lại ra ngoài làm việc. Anh nói trong bực bội, mẹ kế của cô ấy ngày nào cũng đến đây. Rồi anh quay sang người thợ. Ông chủ, phải mất bao lâu mới hoàn thành chỗ này? Người thợ đáp, họ cần làm đến ngày mai. Ali nói, sau đó tôi sẽ tính số tiền còn lại của anh. Khoản vay cưới vẫn chưa được chuyển vào tài khoản. Người thợ hỏi, tiền công của tôi sẽ là bao nhiêu? Ali giải thích, anh cũng đã sửa mái nhà rồi. Đến lúc đó, khoản tiền sẽ được chuyển vào tài khoản. Người thợ đáp, được rồi. Ali lại nhìn bức tường gần đó. Tôi cần tìm một người thợ để sửa bức tường ở đây. Người thợ chỉ vào vị trí cần làm. Nó phải được xây như thế này. Một vấn đề vừa tạm lắng xuống, một vấn đề khác đã lập tức xuất hiện. Đó chính là một ngày của Ali. Không bao giờ chỉ có một việc, không bao giờ chỉ có một nỗi lo. Một lúc sau, Ali quay vào lều. Mẹ anh hỏi, con có mệt không? Ali đáp, có, công việc của một người thợ rất vất vả. Rồi anh nhìn Parisa. Parisa còn khiến tôi gặp thêm rất nhiều rắc rối. Parisa nói, tôi hoàn toàn không biết chuyện đó. Ali đáp, cầu trời mọi chuyện sẽ rõ ràng hơn khi tôi đưa luật sư đến. Rồi chúng ta sẽ biết anh ta muốn làm gì. Nhưng chỉ vài giây sau, anh lại quay sang việc trong nhà. Lấy đá đi. Mau đứng dậy. Parisa lập tức, đừng chạm vào tôi. Ali không giữ được giọng, mau biến khỏi tầm mắt tôi. Rồi anh nhắc chuyện hôm trước. Hôm trước cô còn làm bữa trưa với sự giúp đỡ của bà. Vậy mà hôm nay cô lại cãi nhau. Mẹ Ali không thể chịu thêm. Bà nói, đừng cãi nhau trước mặt mẹ. Hai đứa phải biết tôn trọng nhau.
đừng cãi nhau nữa. Hai đứa nên tự giải quyết những vấn đề trong cuộc sống của mình. Ali chỉ nói, con phải đi lấy xi măng. Mẹ anh khuyên, nghỉ ngơi một chút đi. Nhưng nghỉ ngơi đối với Ali lúc này gần như là điều xa xỉ. Một lát sau, mọi người gọt dưa hấu. Parisa nhìn miếng dưa rồi nói, dưa hấu vẫn chưa chín. Ali không biết quả dưa hấu này còn trắng. Rồi cô nói thêm, Ali đi nhặt rác về rồi. Ali lại nói, tôi cần một cái chăn. Rồi anh nhăn mặt, chân tôi đau quá. Parisa nói, chúng ta đốt số rác này đi. Thế là Ali cùng bà Yuda bước ra ngoài dọn rác. Bà Yuda nhắc, chúng ta phải dùng xẻng, cẩn thận với xi măng, đừng để nó bắt lửa. Từ sáng đến giờ, bà Yuda cũng không nghỉ. Bây giờ lại cùng Ali dọn rác. Không lâu sau, Parisa mang nước ra. Cô nói, uống nước đi. Ali đáp, đặt bình xuống thấp một chút. Parisa nhìn căn phòng còn dở dang. Mau sửa căn phòng này đi. Ali thở dài, đừng cãi nhau nữa. Chuẩn bị quần áo cho tôi phải đi tắm. Rồi anh nói thật, căn phòng này sẽ chưa thể hoàn thành sớm đâu. Đó là điều mà có lẽ Ali không muốn thừa nhận. Anh muốn căn nhà xong nhanh, muốn mọi chuyện ổn định, muốn Parisa nhìn thấy rằng công sức của anh không vô ích. Nhưng thực tế lại khác. Gia đình thì ngày nào cũng có chuyện. Sau đó, Ali tiếp tục việc xây dựng căn phòng. Anh gọi, pha trà đi. Parisa đáp, không ai uống trà đâu. Tôi đang ăn. Rồi cô nhìn ra công trình. Họ đã dùng hết xi măng rồi. Bà Yuda nói, họ đang xây nhà mà. Parisa lại nói, công nhân đã dùng xi măng để xây cả căn nhà. Ali lập tức, cô chỉ muốn cãi nhau với công nhân thôi. Parisa, mau đi pha trà. Parisa đáp, tôi cần nghỉ ngơi. Ali nói, được rồi, vào trong nhà nghỉ đi. Tôi phải tắm ở đây. Parisa vẫn không dừng, tập trung vào đi. Tôi sẽ đi ngủ. Ali lại gọi, cô đi pha trà đi. Parisa nói, tắt nước đi. Ali chỉ đáp, im lặng. Một lúc sau, bà Yuda bước vào lều. Bà nhìn Parisa nằm nghỉ rồi nói thẳng, Parisa, dậy đi. Hôm nay Ali và bà còn mệt và đau hơn con. Con không thể lúc nào cũng lấy lý do để nghỉ ngơi được. Rồi bà nói tiếp, chính con cứ khăng khăng muốn xây nhà. Vậy thì hãy đến giúp một tay đi. Ít nhất cũng phải làm một ít nước ép cho Ali chứ. Parisa đáp, nói nhỏ thôi. Bà Yuda vẫn giữ giọng, làm nước ép cho Ali đi. Ali mệt rồi. Không lâu sau, Ali bước vào. Anh nói, Parisa, thu dọn đi. Parisa, cô phải pha trà chứ. Parisa lập tức, đừng chạm vào tôi. Ali nói, đi giúp bà đi. Parisa đáp, tự đi mà làm. Ali lại nói, làm nước ép cho tôi đi. Bà Yuda nhìn đống rau rồi hỏi, Parisa, sao con không cho rau vào tủ lạnh? Ali lúc này không kìm được. Parisa giống hệt mẹ kế của nó. Suốt ngày chỉ biết cãi nhau với người khác. Parisa nổi giận, biến đi, cút ra ngoài. Bà Yuda vẫn cố kéo mọi chuyện về công việc. Giúp bà dọn dẹp chỗ này nào. Parisa nói, không có nhiều đồ đâu. Tôi lại đang mang thai. Tôi cần được nghỉ ngơi. Tôi mệt rồi.
Cuối cùng, Parisa cũng pha nước. Cô đưa ra rồi nói, uống chút nước đi. Sau đó lại nói, ra ngoài đi. Bà Hilda không giấu được sự tổn thương. Đừng làm phiền bà suốt như vậy. Khoảnh khắc ấy, bà Hilda gần như bật khóc. Ali thấy vậy liền nói, bà ơi, đừng khóc. Chúng ta không còn cách nào khác. Câu nói ấy rất ngắn, nhưng nó giống như phần kết của cả một ngày. Một ngày mà ai cũng mệt, ai cũng có lý do để tức giận. Ali lại nói, chân tôi bị thương rồi, tôi phải sửa lại cửa xe. Rồi anh quay sang Parisa. Parisa, đừng cãi nhau với bà. Parisa đáp, tôi không có lỗi đâu. Ali hỏi, vậy sao bà lại buồn? Rồi anh nói tiếp, mang nước cho tôi uống đi. Parisa lạnh lùng, tự đi lấy mà uống. Ali nhìn bà Hilda, rồi nhìn Parisa. Bà mệt rồi, ít nhất cũng giúp bà một chút chứ. Rót nước vào ly để chúng ta cùng uống nhé. Và ngày hôm nay khép lại trong một khung cảnh rất quen thuộc với mảnh đất của Ali. Nhưng điều nặng nhất có lẽ không nằm ở công trình, mà nằm trong chính cuộc hôn nhân của Ali và Parisa. Căn nhà mới đang được xây lên từng chút, nhưng niềm tin giữa hai người thì lại như đang bị bào mòn từng ngày. Và có lẽ điều đáng sợ nhất là ngày mai, khi những người thợ quay lại, khi xi măng tiếp tục được trộn, khi cát tiếp tục được đổ xuống nền, Ali và Parisa vẫn sẽ phải đối diện với câu hỏi cũ. Liệu họ còn đang cùng nhau xây một mái nhà, hay chỉ đang đứng cạnh nhau trong một công trình mà trái tim của cả hai đã bắt đầu rời xa?